Chào mọi người, chào mừng đến với bài viết này. Tôi là Hồ. Đại dương có liên quan mật thiết đến con người, nhưng chưa bao giờ bị con người đánh bại bởi sự tồn 大 tại 家 của 好， chó. 欢迎来到本期的胡说怪 từ xưa, 谈，我是 con người 老 cố 胡。 gắng chinh phục đại dương, 海洋，一个 tìm 与 hiểu về 人 đại 类 dương, 息息 khám 相 phá đại 关， dương. 却从未被人类 Nhưng hôm nay, 配得起全 đại 貌 dương 的 trong mắt 存 chúng 在 ta。vẫn là một cây đàn. 自古以来，人们尝试征服海 Nửa mặt 洋， nạ, 了解海洋， dưới biển 探 xanh, 索海洋。但时 có bao 至 nhiêu 今 câu đố 日， được giấu. 海洋在我们的眼中仍 Không 然 ai 是 biết. 犹抱琵琶半 Hôm 遮 nay chúng 面。 ta sẽ nói chuyện 那蔚蓝色 những 的 điều kỳ 海 lạ 洋 xảy 之 ra 下 trong những năm gần 到 đây trên 底 biển. 隐藏了多少谜题，无人可知。 Mùa hè năm 今 1997, 天我 Khu 们 quản 就 lý 来 khí 聊 quyển 聊 và đại dương quốc 近 gia 些 Hoa 年 Kỳ. 在海洋中 Một 发 tần số 生 cực 的 thấp đã 怪 được phát 事。 hiện ở Nam Thái Bình Dương. 1997年夏天，美 Tín 国 hiệu âm 国 thanh 家 biển 海 sâu. 洋和大气管理局在 Lúc đầu 南 âm 太 thanh này 平 khá 洋 trầm, 侦测到了一种超低 sau đó lại 频 sắc nét hơn. 深海声音讯号。 Toàn bộ nghe rất 这 kỳ 种 lạ. 声音一开始比较低沉， Họ gọi âm thanh 之 này là 后 không thiếu. 又比较尖锐，整个听起来非 Không 常的 thiếu, 怪异。 thật là một âm thanh 他 kỳ 们 lạ. 将这种声音称之为 bloop。 Bây giờ chúng ta cùng nhau thưởng thức một bloop chút. 到底是怎样一种奇特的声音呢？下面我们来一起欣赏一下。 Các bạn có cảm thấy bơ gióc không? Và một số loại động vật biển. 各位有没有觉 Có 得 mấy phần giống nhau. bloop 和某种海洋动物的声 Cơ 音 quan quản lý 有 hải 几 dương quốc 分 gia 相似呢？ ban đầu bị bắt. 美国国家 âm thanh bí 海 ẩn 洋 này 管 là 理局最初在捕捉到这 đầu 段 tiên họ 来 loại 源 trừ nhân tạo 沉迷的声音时，他们 như nhà lặn, 首先排除了人 ngư 为， lôi và các âm thanh 比 khác. 如潜水物、 Sau đó lại 鱼 loại 雷 trừ 等 chúng. 声音。 Âm 后 thanh 来 địa chất quen 又 thuộc, 排除了他们所熟悉 chẳng 的 hạn như 地 hoạt động 质 núi lửa 声 dưới 音， biển ở thị trấn 如 Hải. 海震、海底火山 Cuối 运 cùng 动 họ 等。 đoán 最后 đây là một 他们 đoạn 猜测 âm thanh từ 这 một 是 số 一 loài 段 động vật. 来自某种动物所发出的声音。 Điều đáng chú ý là 值得注意 phát 的 hiện 是， âm thanh này 侦测到这种声 từ 音 vị 的 trí của họ 是离他们所在位置 hàng ngàn dặm cách 相 nhau bởi 隔 một số 数 mảng không khí 千 thủy 英里 sản. 的几个水听器阵列， Mỗi 每 vị 两 trí 个 cách 阵 nhau 列 khoảng 之 3.000 间 dặm. 相距约3000英里，而且 Và mọi khí 每 nước đều 颗 có thể 水 được phát 听 hiện. 器都可以侦测到。科学家们 Các nhà 根 khoa 据 học 声 dựa trên 源 sự ủng hộ 到 đến thăm 探 dò 测器阵列的距离 khoảng 推 cách 测 của，vị trí. 如果这真是 Nếu đây 某 thực sự 种 là một 动 loại 物 động 的 vật nào 话， đó, 它的体型很可 kích 能 thước cơ 是 thể 一 của nó 只 rất có thể là một 最 con 大 vật lớn 动 nhất. 物蓝鲸的数倍， Nhiều lần cá 预 voi 测为 xanh, 250英尺， dự đoán là 即 khoảng 250 feet và 76米 76 左 mét. 右。要知道，蓝鲸的体长最 Bạn 长 biết 只 đấy, 有 cá voi xanh dài 33 nhất 米 chỉ，có 33 mét. 这要是比蓝鲸还大，真的是 Nếu nó 不 lớn hơn cá 敢 voi 想 xanh, 象了。 thật sự không dám tưởng tượng 而 nữa. 对于 bloop， 很多网友也是猜想 Đối 不 với câu 断。 dâu, 有 rất 人 nhiều 认 cư 为 dân mạng 这 cũng không 是 ngừng 水 suy 下 đoán. 秘密军事演习 Có người 造 nghĩ 成的声音， đây là âm thanh từ một cuộc 还有 tập 人 trận 认 quân sự 为 bí mật 这 dưới nước. 不过就是船只的引擎声， Có 或 người 者 nghĩ 是大型 đây 渔 chỉ là dây 船 động 的 cơ của tàu. 绞盘声。当然，还 Hoặc 有 là dây 听起 tơ của 来 tàu cá 比 cỡ 较 lớn. 靠谱的，认为是鲸鱼 Tất 发出 nhiên, 的声 có 音 những。cái nghe có vẻ đáng tin cậy 但 hơn. 是最后事实证明， Tôi 并 nghĩ đó là âm thanh của 非 cá 是 voi. 这些声音。 Nhưng 美 cuối 国 cùng, 国家 hóa ra đó 海 không 洋 phải là 管 những 理 giọng 局 nói này. 声学项目组负责人、俄勒冈州立大 Cục 学 quản lý hải 地 dương 震 quốc gia 学家鲍勃 trưởng ·迪 nhóm dự 亚 án 克认为，可以直接 Oregon 排除 nhà 船 địa 只 chấn học đại học 鲸 Bumble 类的 Deer 声 câu. 音，因为他们部署的所有探测器阵列都 Bạn có 探 thể 测 trực 到 tiếp chụp được 这 âm thanh 一 tinh 声 tế 音 của，tàu thuyền. 这明显超出了船只 Bởi vì tất cả các 动 ví 物 dụ về máy dò 所 mà họ 能 đã 发 triển 出 khai. 声音的 Tất cả đều 传 phát 播 hiện âm 范 thanh 围。 này. 此外， Điều 他 này 还 rõ 补 ràng 充 vượt quá 说， con tàu. 之所以这个声 Phản 音 xạ âm thanh mà 让 động 人 vật 们 có thể 觉 tạo 得 ra. 来自于动物，是因为它的常规播放 Ngoài 速 ra, 度 ông còn nói 是 thêm 原 rằng 来的16 vì sao âm 倍， thanh này 因此会 làm cho 听 mọi 起 người 来 cảm thấy như họ 特 đến 别 từ động 像 vật. 鲸鱼之类的叫 Là 声。 bởi vì 但 tốc độ 它 phát 的 sóng 原 thông thường 声 của 中 anh ấy gấp 有 16 lần 更 so 多 với bản gốc. 震动的声音，类似于 Vì vậy, 雷 nó sẽ 声， nghe, đặc biệt là tiếng kêu của 所 cá 以 voi. 也不可能是海洋中的 Nhưng 某 có nhiều 种 âm thanh 未 rung động 知 hơn 生 trong 物， bản gốc của nó. 比如海生恐龙、巨齿鲨 Tương 之 tự 类 như 的。 sấm sét. 有些网友曾猜测， Cho nên cũng 会 không 不 thể là 会 ở 是 đại dương. 克苏鲁神话 Một 中 sinh 的 vật vô 海 danh, 底城市 chẳng 拉 hạn 莱 như khủng 耶？ long biển. 不 cá 得不 mập 说 răng，khổng 这 lồ hay 位的 gì đó. 想象力很丰富， Một 因 số 为 cư dân 克 mạng 苏 từng 鲁 suy đoán 还只 có 是 thể là 存 thành 在 phố 于 dưới nước thần thoại của 虚构 Thulu. 文学作品中的角色。不 Là 过 Na 说到克苏鲁，不得 Tôi 不 phải nói 承 rằng 认， trí tưởng tượng của 这 người này 确 rất phong 实是 phú. 一个巧合。 Bởi vì Thulu chỉ 文 tồn 学 tại 作 trong 品中，克苏鲁第一次出
现的 nhân vật trong 海 tác 底 phẩm hư 城市 cấu. 拉莱耶，距离不落魄的 Nhưng 生 nói về 源 Thu 处 Lu, 只有
Tôi không thể không thừa nhận rằng đây thực sự là một sự trùng hợp. 的距离。关于不露 Tác 谱 phẩm văn học 以上的几 thành 个 phố 猜 dưới 想 nước đầu tiên của 在 Thulu 当时引起了很激 là 烈 cách 的 xa 讨 bờ 论。 dốc, 科学家们对此意 chỉ 见 có 不 khoảng 一， cách khoảng 1.500 一些 km. 神秘动物学家们和许多包括 CNN 在 Về 内 Black, 想要 những phỏng 炒 đoán 作的 trên 媒体们则认 nó 为 đã gây ra một cuộc 这 thảo 是 luận sôi 海 nổi 怪 vào thời điểm đó. 存在的铁证，还有少 Các nhà 部 khoa 分 học 人 không 认 đồng ý 为 về điều 克 này. 苏鲁可能不只 Một số 是 nhà thần 神 bí 话。 học và nhiều người, bao gồm 在 cả 久久 CNN, 不能得到解决的争论之中 các phương tiện truyền thông muốn quảng cáo thì cho ，NOAA rằng 从以上4种可能性中认 đây là 定 bằng 了 chứng 冰 chắc chắn 镇 về sự tồn tại 为 của quái vật 最 biển. 大可能性， Một số ít người cho 并 rằng 于2005年 Tháp Thô Lô có 太 thể không 平 chỉ 洋 là 海 huyền 洋 thoại. 环境实验室开始了对布兰 Trong 斯 một cuộc 菲 tranh luận 尔 không 德 thể giải 海 quyết 峡 trong một thời gian 和 dài, 德雷克海峡 NMVA từ 附 4 近 khả năng 海 trên 冰的研究。根据迪 xác 亚 định 克的 băng 说 là khả 法， năng lớn nhất. 南太平洋附近海域的自然声音 Và vào năm 主要是由 2005, 各种 phòng 附 thí nghiệm 近 môi trường biển 海 Thái Bình 冰的 Dương 崩破碎裂 bắt đầu 声 rồi. 组成。每年，这片海域都有成 và 千 nghiên cứu 上 bờ 万 biển 个 gần eo biển 冰 Đờ 镇 Rét.，这些冰镇的成因便是海冰的 Theo 破 Đát, 裂、融化 âm 以 thanh 及 tự nhiên của 冰 vùng biển 川 gần 上 Nam 的 Thái 冰 Bình Dương 崩裂而形成的。 chủ yếu là 而 do 这 sự 些 sụp đổ 冰 của các 镇 bờ 所 biển gần 产生的 đó. 频谱与捕漏谱十 thành 分 phần âm 相 thanh. 似。不过， Mỗi 对于 năm 这 có hàng 种 ngàn 解 tảng 释， băng ở vùng biển 科 này. 学家们仍然没有达成共识。 Nguyên nhân của những tảng băng này là do 2009 băng biển 年 bị 10 vỡ, 月27日，美国科普作 được 家 hình thành bởi sự 布莱 tan chảy 恩 và 邓 sự sụp 宁 đổ của băng 在 trên 海 sông 洋 băng. 怪声 NOAA 探测到的 Và quang 迷 phổ 之 và quang 声 phổ 音 bù đắp được tạo 并 ra bởi 非 những 海 tảng băng 怪 này. 中，详细阐述 rất giống nhau. 了自己的观点， Nhưng đối 并 với lời giải 反 thích 驳了 này, 媒体和一些 các nhà 神 khoa học 秘 vẫn 动 chưa đạt 物 được 学 sự 家 đồng 们的 thuận. 说法。首先，他找到了 Ngày 27 未被 tháng 10 năm 16倍速 2009, 处理的原 nhà văn 声， khoa học nổi tiếng người 但 Mỹ 因为 Bernard 频率 Danin, 非常低且 âm 完 thanh kỳ 整 lạ 不 trong 残 biển 缺， Innova, 所以参考 âm 价 thanh bí 值 ẩn 较 được phát 低 hiện。không phải là của 我 quái vật 们 biển. 先来听一下吧。 Trình bày chi tiết quan điểm của mình và bác bỏ các phương tiện truyền thông và một số nhà thần bí học. 随后，邓宁这样说：“神秘动物学 Đầu 家 tiên, 们十 anh ta 分 tìm thấy 喜 âm 欢 thanh cốc 布 chưa 洛 được 普 xử，lý với tốc độ gấp 原 16 因 lần. 显然是因为他们觉得 Nhưng vì 这 tần 是 số rất 某 thấp 种 và độ đầy 巨 đủ 大 không đầy 海 đủ. 怪存在的铁证。而 Vì 他 vậy, 看了 giá 不 trị 少 tham 资 chiếu 料 thấp 后 hơn. 发现了这 Trước 样 tiên 一 chúng 件 ta 事： hãy nghe một chút. 几乎每个和伯洛普有关的网站里都能找到这样的一句话。尽管伯洛普与一些 Sau đó 海 Danin 洋 nói 动 như 物的 vậy. 声音听起 Các nhà 来 khoa học 十 động vật 分 bí ẩn 相 rất 似 thích，không bị thất bại. 但目前还没有哪种 Lý 已 do 知 rõ 动 ràng là 物 vì họ cảm 能 thấy 够发出这种 đây 声 là 音。 bằng chứng chắc chắn về sự tồn tại 并 của 且 một，loại quái 如 vật biển 果 khổng 它 lồ nào 真 đó. 的是一种动物的 Sau khi 话， đọc rất nhiều thông 根据 tin, 研究，伯洛普 phát 的 hiện 科 một 学 chuyện như 家们 vậy. 说，这样的动物 Hầu như mọi 应 trang web 该 liên 会 quan 比 đến Black 蓝鲸还要大得多。 đều có thể tìm được một 奇 câu như 怪的 vậy. 是，邓宁一直找不到这 Vương 段 miện 话 vàng 的 không 出 xuống 处， dốc với âm thanh 在 của một số động vật NOAA biển, 官网里也 nghe 没 rất 有 giống 找 nhau. 到类似的文章。 nhưng không có loài 而 động 且 vật nào 和 được biết đến. NOAA 官方文章风格 có 不 thể tạo ra 同 âm 的 thanh 一 này. 点是，NOAA 的说辞 Và 是 nếu anh ta 十 thực 分 sự là 严 một 谨 con 的 vật.。他们说 Theo 这 các 个 nhà khoa 声 học 音是 nghiên 未 cứu, 知的，那我们只能知道它是 những con 未 vật như 知 vậy 的， sẽ tốt hơn cả voi 仅 xanh. 此而已，而不是 lớn hơn nhiều. 讲一些延伸的假说 Điều kỳ lạ 和 là 猜想。 Danin vẫn không thể tìm thấy nguồn gốc của 故而 đoạn 到 văn 目 này. 前为止，那些上述 Ở 提到 NBA, 的所谓 trên 研 trang web 究 chính thức 伯 cũng 洛 không 普 tìm 的 thấy bài viết 科 tương 学 tự. 家们的身份仍然是个谜。 Và một điều 毕 khác với 竟 phong cách bài 许 viết 多 chính thức 神 của 秘 nàng. 动物学家都曾写过关于伯洛普的 Lời 文 hùng 章， biện của NOAA 这 rất 一 nghiêm 点 ngặt. 去谷歌动动手指就 Họ 可 nói 以 âm 证 thanh này 明。 là không rõ. 而据邓宁所 Vậy 知， thì chúng ta chỉ 真 có 正 thể 的 biết anh 动 ta 物 không 学 biết. 家们中没有一个认为 Chỉ thế 伯洛 thôi. 普与 Thay vì 动 nói về 物 một 有 số giả 关。 thuyết và phỏng đoán mở rộng. 接下来，邓宁在这篇文章中还列举出了与 Vì 伯 vậy, 洛普 cho đến nay, 接近的 những cái gọi là 已知海洋声音的频率。 nghiên cứu về danh tính của các 对 nhà 比 khoa học 观察上述谱图， vẫn là 显 một bí 然 ẩn. 伯洛普不属于他 Rốt 们 cuộc, 中的 nhiều 任 loài động 何 vật 一 bí 个。 ẩn là tuyệt vời. 当然， Cả 它 hai 也 đều 不 đã 可 viết 能 về 属于 Bullock. 某种未知的大型动物。 Điều này có thể được chứng minh 毕 bằng cách 竟 di chuyển ngón 1997 tay. 年至今，伯洛普只出现过一次， Theo 没有 Danin, 什么和哥斯拉 trong số 一 các 样 nhà 大 động vật 的 học thực sự, 未知生物， không ai 一 nghĩ 辈 rằng 子 Bozo 只叫一声吧。 liên quan đến động vật. 后来到了2012年 Tiếp theo Danin trong bài viết ，NOAA này 验证了 cũng 2005 được liệt 年 kê 的 với 推论， Bullock. 并确定了伯洛普的 Tần số âm 声学 thanh của 特 một đại 征 dương đang đến 与 gần. 由冰块
块崩裂、破碎 Quan sát 等 tương 冰 phản, 川 Thổ 运 Nhĩ 动 Kỳ、trên 冰凿海 rõ 床 ràng 等 không, 现象 không thuộc về ai 引 trong 起 số 的 họ. 冰阵的声学特征 Đương nhiên 完 hắn cũng 全 không 一 thể 致 thuộc，về 并找 một 到 số 了 động vật 其 lớn 生 chưa 源 biết. 是来自南极洲的一座 Từ 冰 năm 山断裂 1997 đến 引 nay, 起的 bề 冰 lắc chỉ 阵。 xuất hiện một lần. 至此，又一个 Không 海 có gì 洋 và 之 anh 谜 trai. 被解 Một 开。 sinh vật vô danh cỡ 看到这 ACG. 里，有人可 Cả 能 đời 会 chỉ 因 kêu một 为 tiếng thôi. 又一个未知生物存在的可能性 Rồi đến năm 被粉碎 2012, 而不 là 高 Bơ 兴 đã。xác nhận những suy luận từ 但 năm 老胡想说 2005. 的是，
对于未知 và 生 xác định các đặc 物， điểm 不 của 如就让它 Blue 保持未知这个状 cả 态 vỡ 吧。 ra từ băng. 毕竟被发现 Chuyển động 对 sông 他 băng như 们来 vỡ. 说很可能并 Đảo băng, 不是什么 đặc điểm 好 của 事。 băng đá do các hiện tượng 这 như 也 đáy 是 biển gây 我 ra. 和一位朋友经常讨论的问题。 Hoàn toàn nhất trí. 难道每个未知生 và tìm thấy nguồn 物 gốc 都 của 该 nó? 被发现吗 Đó？là một tảng băng trôi 大 từ 家 Nam Cực 如何看待这个问题呢？ gây ra băng. 好了，本期的视 Một 频 bí 内容 ẩn khác 就 của đại 到 dương 这 đã 里， được giải đáp. 欢迎在视频下方留言讨论。喜 Xem ở 欢我 đây, 视频的 có 朋 người 友 có thể vì 帮忙按赞加订 khả 阅， năng tồn tại của 内 một 容 sinh 更 vật 新 không 时 xác định khác 会在第一时间通知。 bị nghiền nát và 我 không 是老 trôi. 胡，我们下期再 Nhưng 见。 những gì cô phụ muốn nói là đối với các thánh vật không rõ, sao không để anh ta không biết? Sau khi tất cả được tìm thấy cho họ, có lẽ không phải là điều tốt. Đây cũng là tôi và một người bạn. Câu hỏi thường gặp: chẳng lẽ mỗi sinh vật không biết đều nên bị phát hiện sao? Mọi người nghĩ thế nào về vấn đề này? Được rồi, nội dung video của vấn đề này kết thúc ở đây. Chào mừng bạn để lại tin nhắn bên dưới video để thảo luận. Bạn bè thích video của tôi giúp bạn nhấn Sanga để đăng ký. Khi nội dung được cập nhật sẽ được thông báo lần đầu tiên. Tôi là Hồ. Hẹn gặp lại bạn lần sau.